Triển hộ vệ, cậu đây là... Bao đại nhân có lệnh bắt giữ nghi phạm Chu Tâm Kiều về quy án. Hả? Giờ ngọ ngày mai có thể xuất quân đánh. Chu Tâm Kiều, công chính liêm minh. Chu Tâm Kiều có mặt tướng. Cù Ngọc Long có thù oán gì với ngươi mà ngươi lại ra tay giết chết cậu ta? Bẩm đại nhân, Cù Ngọc Long là do Tiêu Chính Hạo giết, không liên quan tới mặt tướng. Chuyện tới nước này, ngươi còn định ngụy biện, không chịu nhận tội. Người đâu? Có. Truyền nhân chứng Tiêu Chính Hạo. Dạ. Truyền Tiêu Chính Hạo. Bẩm đại nhân, nhân chứng đã tới. Thảo dân Tiêu Chính Hạo khấu kiến bao đại nhân. Tiêu Chính Hạo, Có thảo dân. cho bổn phủ thấy vết thương của cậu. Dạ. Công tôn tiên sinh. Dạ. Vết thương của Tiêu Chính Hạo là do kim cương chưởng gây ra, đánh bằng tay trái. So với vết thương chí mạng trên người ba nạn nhân trước đó là do một người gây ra. Triển hộ vệ. Vào 15 năm trước, Chu Tâm Kiều từng bái sư làm môn hạ Thiên Sơn trưởng lão, tu tập kim cương chưởng, khổ luyện bằng tay trái trong suốt 5 năm. Tiêu Chính Hạo, Có thảo dân. ngươi cứ luôn miệng gọi Chu Tâm Kiều là ân nhân của ngươi. Thật ra Chu Tâm Kiều có ơn gì với ngươi? Bẩm đại nhân, Chu Tâm Kiều thường âm thầm giúp đỡ cho thảo dân và tử dân cô nương, tìm cơ hội để chúng thảo dân gặp gỡ với nhau. Vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, vào lúc giờ tí một khắc, thảo dân có mặt tại Hấp Tinh Đình. Là do Chu Tâm Kiều truyền lời, nói tử dân cô nương muốn cùng bỏ trốn. Ai mà ngờ, người tới không phải là tử dân, mà là Ngọc Quyên. Truyền nhân chứng Hàng Tử Dân. Truyền nhân chứng Hàng Tử Dân lên con đường. Dân nữ Hàng Tử Dân khấu kiến bao đại nhân. Hàng Tử Dân, Có dân nữ. vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, cô đang ở đâu? Có từng nhận được chỉ thị của Chu Tâm Kiều để tới Hấp Tinh Đình không? Vào đêm đó, dân nữ còn bị cha nhốt ở trong khuê phòng, vẫn luôn chờ Chu Tâm Kiều tới cứu dân nữ ra. Nhưng chờ suốt một đêm vẫn không thấy bóng dáng người đâu. Truyền nhân chứng Hàng Quy Diễn. Truyền nhân chứng Hàng Quy Diễn lên con đường. Bạc tướng Hàng Quy Diễn tham kiến bao đại nhân. Hàng tướng quân, tướng quân có nhớ chuyện xin hoàng thượng ban hôn hay không? Bạc tướng không dám quên. Chuyện này vì ngài không cam lòng, cho nên vẫn giữ bí mật không chịu cho lệnh ái biết. Nhưng mà có kẻ thứ ba nào biết không? Bạc tướng không muốn chuyện này lan truyền ra ngoài, cho nên chỉ nói với phó tướng Tâm Phúc là Chu Tâm Kiều thôi. Ngài còn nhớ ngày tháng chính xác không? Nhớ rất rõ ràng, 15 tháng này cũng chính là ngày cháu gái Ngọc Quyên chết thảm. Mời ba nhân chứng đứng qua một bên nghe phán án. Tạ Tạ ơn bao đại nhân.
Chu Tâm Kiều, theo lời của nhân chứng, bổn phủ suy đoán từ trước tới nay ngươi tìm cách giúp đỡ hai đứa trẻ là giả, cố ý gây thù hận giữa hai nhà Tiêu Hàn là thật. Do đó, ngươi biết được tin hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, ngươi mới đi trước một bước để gây án, hẹn Tiêu công tử tới hấp Tinh Đình, nhưng lại không báo cho Tử Dân cô nương. Ngược lại xúi dục Ngọc Quyên cô nương tới đó. Tiêu công tử từ chối lời tỏ tình của Ngọc Quyên cô nương, sau đó tranh cãi một phen rồi bỏ về nhà. Vậy là ngươi đã tìm ra cơ hội. Tiêu công tử, Chu Thúc Thúc, Chu Thúc Thúc. Cô chịu khổ rồi. Chu Thúc Thúc. Nhưng sẽ không còn nữa đâu. Chu Thúc Thúc, Người ta cũng giống vậy thôi. Sau đó ngươi lợi dụng thần không biết quỷ không hay, giá họa cho Tiêu công tử. Chu Tâm Kiều, ngươi đúng là súc sinh mặt người giả thú. Uổng công ta đối đãi với ngươi như vậy. Chu Tâm Kiều, bức mật hàm này được tìm thấy trên người nạn nhân Cù Ngọc Long. Chữ viết trên đó giống hệt với mật hàm tịch thu được từ trong tay của ngươi. Đều là do ngươi đích thân viết rồi gửi cho tổng binh của nước Liêu, cho quân Liêu biết ngày tháng và tuyến đường để mà tấn công. Chu Tâm Kiều, thông đồng nước Liêu diệt Đại Tống ta, để cho ngươi có thể hưởng vinh hoa phú quý. Đây mới là âm mưu chân chính của ngươi. Phim được dịch Này, đồng tiếng tại bằng phim chứng TV. xác thực, ngươi còn gì để nói nữa không? Mạc tướng không còn gì để nói. Dưới đường nghe phán, Chu Tâm Kiều, ngươi cưỡng bức rồi sát hại Nhạn Nhi Ngọc Quyên, sau đó lại giết Cù Ngọc Long diệt khẩu, lại còn thông đồng với địch âm mưu phản quốc. Những gì đã làm, lòng người căm phẫn, trời đất khó tha. Bổn phủ chiếu theo luật Đại Tống xử ngươi tội chém đầu. Người đâu? Có. Hộ đầu trảm chờ lệnh. Dạ. Khai đao. Chính Hạo. Đúng rồi, Chính Hạo trở về. Chính Hạo trở về rồi. Cha, mẹ, cha, Thiếu gia, Chính mẹ. Hạo, về rồi. Chính Hạo, Chính Hạo. Chính Mẹ. Hạo. Đa tạ ông trời. Chính Hạo. cha có khỏe không? Chính Hạo. Đúng là con rồi. Là Con đã trở về thật rồi. Con nói về rồi. Con sẽ không bao giờ rời khỏi cha nữa chứ. không đâu. Con sẽ không bao giờ rời xa cha mẹ nữa. Hàng tướng quân hôm nay tới thăm, có chuyện gì hay không? Mạc tướng tới đây thỉnh giáo. Hoàng thượng ban hôn, không biết khi nào thì thánh chỉ sẽ tới. Tuy Chu Tâm Kiều đó đã trả giá, nhưng mà trong lòng Mạc tướng vẫn rất áy náy. Hắn ở bên cạnh Mạc tướng, bài mưu tính kế, tìm đủ mọi cách gây tội ác lâu như vậy mà không bị phát hiện.
cũng đều là do lợi dụng thù hận giữa hai nhà Tiêu Hàn làm bình phong che giấu cho mình thôi. Đúng là vậy. Bổn phụ cũng phải nói thật. Xét bề ngoài mà nói, kẻ sát hại Nhạn Nhi và Ngọc Quyên là Chu Tâm Kiều. Nhưng mà nói thẳng ra, hung thủ thật sự giết hại bọn họ là thù hận trong lòng của hai vị. Đúng vậy. Thù hận làm cho Mạc tướng bị mờ mắt, nên mới dễ dàng bị hắn lợi dụng, bị sắp đặt. Bây giờ đúng là hối hận cũng không kịp. Tướng quân còn có thể tỉnh ngộ được, vẫn còn chưa muộn. Thánh chỉ của hoàng thượng không bao lâu sẽ tới. Con trẻ hai nhà cuối cùng cũng có thể ở bên nhau rồi. Hai nhà Tiêu Hàn hóa giải thù hận trước kia, kết làm thông gia, đúng là chuyện may mắn cho chúng sinh, may mắn cho xã tắc, hả? Tiêu phủ. Tình yêu chân chính sẽ luôn có thể chiến thắng thù hận. Chính Hạo và Tử Dân không chỉ là người có lòng trồi cũng về một nhà, đồng thời còn hóa giải được mối thù không đội trời chung giữa hai nhà Tiêu Hàn suốt 3 đời. Hai gia đình kết thông gia, chung sống hòa bình, từ đây cùng nhau bảo vệ Giang Sơn Đại Tống, trở thành giai thoại thiên cổ. Con đường đi tuần thiên hạ dài dằng dặc. Long đầu trảm, hổ đầu trảm, cẩu đầu trảm làm cho kẻ ác nghe mà khiếp sợ. Bao Công, Triển Chiêu, Công Tôn với con mắt tinh tường bảo vệ chính nghĩa khắp thiên hạ. Trên đời luôn luôn có những vụ án oan, chỉ có Bao Thanh Thiên, Thiết Diện Vô Tư mới rửa sạch được oan ức, để công lý được trường tồn. Trời ơi, vào đi. Lão gia phu nhân không Sao xong vậy, rồi, sao không vậy? xong Có rồi. chuyện gì? Bà xem. Hả? Tiểu thư đã. Phu nhân. Nguyễn Nhu, Nguyễn Nhu, Nguyễn Nhu, Nguyễn Nhu. Ra Nguyễn Nhu, Nguyễn Nhu à, Nguyễn Nhu, Nguyễn Nhu. Tránh đường, tránh đường. Không được, ta phải đi ngay. Nếu không thì chúng sẽ tới đây để bắt ta. Mau lên, Mọi người tránh ra. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Tránh ra. Mau lên, chính là chỗ này, mau. Dạ. Mau vào bắt người. Ở đây. Mau lên. Dạ. Ta bị quan Muốn mà. trốn hả? Mau dẫn đi. Ta bị quan đó. Đi. Ta bị quan. Đi. Ta bị quan Đi. thật mà. Đi. Ta bị Đi. quan. Dịch trạm Tầm Châu. Hạ quan bái kiến Bao đại nhân. Chu đại nhân miễn lễ. Chu đại nhân tới đây có việc gì chỉ dạy? Không dám. Hạ quan tới đây là muốn báo cáo với Bao đại nhân.
Trong phủ Lý Thượng Thư đại nhân, sáng sớm hôm nay xảy ra vụ án mạng. Vậy người chết là ai? Thiên kim của Lý Thượng Thư đại nhân, Lý Uyển Nhu tiểu thư. Cái gì? Lý tiểu thư chết rồi? Tra ra nguyên nhân chưa? Căn cứ những gì hạ quan điều tra, tối qua Lý tiểu thư đã bị người khác giết hại, mà hung thủ cũng đã bị bắt về rồi. Hung thủ là ai? Trác Tu Văn. Không thể nào. Trác Tu Văn không thể là hung thủ giết người. Nhân chứng vật chứng có đủ, mà Trác Tu Văn quả thật rất đáng nghi. Nhưng hạ quan và Trác Tu Văn từng có hiềm khích. Để tránh bị nghi ngờ không đáng, hạ quan đặc biệt mời Bao đại nhân thăng đường tra án. Chu đại nhân thân là quan phủ mẫu địa phương, vụ này bổn phủ cũng không tuyên bố tiếp nhận. Đúng ra nên để Chu đại nhân tra hỏi. Hay vậy đi, bổn phủ mời Công Tôn tiên sinh tham dự nghe hỏi. Chu đại nhân xử lý đúng luật, xử người đúng tội. Dạ. Phủ Tầm Châu. Điều dân Trác Tu Văn to gan. Vụ án người mưu hại Lý Uyển Nhu thiên kim của Lý Thượng Thư đại nhân, nhân chứng vật chứng đầy đủ. Nói, người mưu hại tiểu thư Lý gia ra sao? Ta không có, ta không hại cô ấy, ta không có mà. Người còn cứng miệng. Người dám nói tối hôm qua người không tới Lý phủ, không vào khuê phòng của Lý tiểu thư không? Ta không có. Người đâu? Dẫn Lý Nghĩa quản gia Lý phủ vào. Đó. Tiểu nhân Lý Nghĩa bái kiến tri phủ đại nhân. Lý quản gia miễn lễ, đứng lên trả lời. Tạ ơn tri phủ đại nhân. Bổn phủ hỏi ngươi, trong ngày tiểu thư nhà ngươi bị hại, có thấy kẻ nào đáng nghi ra vào phủ hay không? Có. Là ai hả? Hắn chính là tên thư sinh nghèo này, Trác Tu Văn. Ngươi gặp được hắn ở chỗ nào hả? Ở cửa sau viện. Lúc ngươi nhìn thấy hắn là vào khoảng thời gian nào? Canh 4 qua được một lúc. Ngươi Có phải sau canh 4 đã phát hiện tiểu thư nhà ngươi bị giết hại không? Đúng vậy. Xin tri phủ đại nhân làm chủ cho tiểu thư nhà chúng tôi. Rất tốt. Lý quản gia, ngươi lui xuống đi. Đa tạ tri phủ đại nhân. Trác Tu Văn, bây giờ ngươi nói sao hả? ta có đi Lý phủ thật, nhưng mà ta không vào khuê phòng của tiểu thư. Cũng không phải là buổi tối, là lúc ban ngày. Là Lý lão gia và phu nhân kêu ta tới mà. Hả? Họ kêu ngươi tới đó làm gì vậy? Họ đưa cho ta 100 lượng bạc, kêu ta lập tức lên kinh dự thi. Toàn lời dối trá. 100 lượng bạc này của ngươi đều là quan ngân. Lý Thượng Thư đại nhân nay đã về hưu, lấy đâu ra quan ngân đưa ngươi? Rõ ràng do ngươi trộm được. Không phải, ta không có trộm quan ngân. Số quan ngân này là Lý lão gia và phu nhân đưa ta mà. Vậy ý ngươi nói là Lý Thượng Thư đại nhân và phu nhân trộm quan ngân này? Vậy ta... Trác Tu Văn, ngươi nói toàn lời dối trá, toàn là ngụy biện. Ngươi nói tối hôm đó ngươi không hề vào Lý phủ, không vào khuê phòng của tiểu thư Lý gia. Vậy đây là cái gì? Đây là ngọc bội của ta. Không sai. Sau khi Lý Thượng Thư đại nhân xác nhận đây chính là ngọc bội của ngươi, cũng chính là tín vật ngươi và Lý tiểu thư đính ước lúc nhỏ. Miếng ngọc bội này rơi tại hiện trường án mạng, gần chân của nạn nhân. Bây giờ ngươi còn dám nói buổi tối hôm đó ngươi không tới Lý phủ, không hề vào phòng Lý tiểu thư. Ngươi còn gì để nói không? Đây chắc chắn là ngươi ôm lòng oán hận với Lý Thượng Thư và bổn phủ. Cho nên tối hôm đó, trước là lẻn vào quan phủ trộm quan ngân, sau đó lẻn vào khuê phòng Lý tiểu thư mưu đồ bất chính. Không may để Lý tiểu thư bắt gặp. Trong lúc ngươi hoảng loạn, ngươi lỡ tay đánh chết Lý tiểu thư, có phải hay không? Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Bổn phủ hỏi ngươi, phải hay không phải? Mau thành thật khai ra. Không phải ta giết. Lúc ta vào trong phòng Uyển Nhu, cô ấy đã chết rồi. Cô ấy đã chết rồi. Buổi tối hôm đó, lúc ta đi vào phòng của Uyển Nhu, Mau vào trong đi. Mau vào trong đi. Nè, vào đi mà.
Uyển Nhu, Uyển Nhu, sao muội không ra đây? Không phải muội hẹn với ta là có chuyện muốn nói sao? Uyển Nhu. Uyển Nhu, là máu. Uyển Nhu đã... Nếu là như vậy, tại sao vừa rồi ngươi lại phủ nhận không vào phòng của tiểu thư? Một là ta sợ ngộ nhận ta là hung thủ, hai là ta lo lắng nói ra rồi sẽ ảnh hưởng tới danh dự của Uyển Nhu tiểu thư. Nói vậy là sao? Bởi vì Uyển Nhu hẹn ta canh 4 tới phòng cô ấy gặp mặt. Im miệng. Tiểu thư Lý gia là khuê tú phú hộ hiểu biết lễ nghĩa, sao có thể đêm khuya hẹn gặp ngươi? Người trước là hại chết Lý tiểu thư, bây giờ lại hủy hoại danh tiếng cô ấy. Sao có thể bôi nhọ trong sạch của người chết? Người đâu? Có. Lôi nghi phạm ra đánh 20 gậy cho ta. Dạ. Cô đã Tri phủ đại nhân, ta nói câu nào cũng là thật. Nếu như đại nhân không tin, có thể tìm tỷ nữ bên cạnh Uyển Nhu, Yên Hồng tới đây đối chất. Người mở miệng nói không bằng không cớ, bổn phủ sao có thể tùy tiện tin người được? Chu đại nhân, học trò cho rằng mạng người quan trọng, cần phải tra rõ ràng đầu đuôi, tình tiết quá trình sự việc. Nếu như phạm nhân đã muốn gặp mặt đối chất, vậy thử xem cũng có sao đâu. Vậy bổn phủ sẽ làm như lời Công tôn tiên sinh nói, phái người tới Lý phủ tuyên Yên Hồng lên công đường làm chứng. Truyền. Bẩm đại nhân, đã dẫn Yên Hồng tỳ nữ bên cạnh Lý tiểu thư tới. Dân nữ Yên Hồng bái kiến đại nhân. Yên Hồng cô nương, đứng lên trả lời. Tạ ơn đại nhân. Yên Hồng cô nương, hôm đó có phải tiểu thư nhà cô không ngại phép tắc của khuê môn kêu cô hẹn Trác Tu Văn canh 4 nửa đêm tới phòng riêng hẹn gặp mặt hay không? Chuyện này rốt cuộc là sao? Cô mau nói ra đi. Từ trước tới nay phu nhân không cầu xin ngươi điều gì cả. Lần này xem như ta cầu xin ngươi. phu nhân, Xin ngươi hiểu cho tâm trạng của người làm mẹ này. Danh tiếng của Nhu Nhi, danh dự của Lý gia đều nhờ vào ngươi hết. Yên Hồng, cô mau nói với họ đi, là tiểu thư kêu cô hẹn ta tới gặp mặt mà. Cô mau nói đi. không phải. Hả? Trác Tu Văn, bây giờ ngươi còn gì để nói không? Không phải như vậy. Yên Hồng nói dối, cô ấy nói dối, là cô ấy nói dối. Hỗn xược, điều dân to gan. Xem ra bổn phủ không dụng hình là không được. Người đâu? Có. Dụng hình. Dạ. Trác Tu Văn, ngươi khai hay là không khai? Ta không giết người. Kêu ta khai cái gì mới được? Quả như là cứng đầu. Mau ra sức. Bổn phủ khuyên ngươi mau thành thật khai ra, tránh phải chịu thêm nỗi đau xác thịt. Ta không giết Uyển Nhu. Ta không có giết Uyển Nhu. Đáng chết. Dụng hình nặng thêm cho ta. Khoan đã. Chu đại nhân, nghi phạm là một thư sinh yếu đuối, chỉ e không chịu nổi hình phạt. Huống chi hắn chưa chịu khai nhận, lỡ như bị thương mất mạng, chẳng phải Chu đại nhân càng thêm khó xử. Vậy Công tôn đại nhân có cao kiến gì? Theo học trò thấy, chỉ bằng tạm thời giam hắn vào trong lao. Chúng ta tới hiện trường tra rõ, tìm thêm chứng cứ trực tiếp khác chứng minh sự thật hắn phạm tội, cũng khiến cho nghi phạm tâm phục khẩu phục. Công tôn tiên sinh nói rất phải. Người đâu? Có. Đưa phạm nhân Trác Tu Văn tạm giam vào đại lao, chờ thẩm tra sau. Dạ. Lý phủ.
Chu đại nhân, trong phòng này ngoài miếng ngọc bội ra, còn có phát hiện ra gì khác không? Sau khi vụ án mạng xảy ra rồi, bổn phủ phái người tới tra xét hiện trường. Ngoài miếng ngọc bội của Trác Tu Văn ra, không có vật khác. Dù Nhi, đứa con đáng thương của ta. Phu nhân. Chu đại nhân, con gái ta chết quá thê thảm, ông nhất định phải đứng ra giúp nó. Chu đại nhân, Trác Tu Văn đó đã nhận tội chưa? Chừng nào phán xử vậy? Ác tặc Trác Tu Văn đó cứng miệng điều hoa, tới nay vẫn chưa khai nhận. Đại nhân phu nhân cứ yên tâm, ta nhất định bắt tội phạm đó chịu tội theo luật. Đá qua cho ta. Yên Hồng cô nương, ta biết là cô đang nhớ tiểu thư nhà cô. Cô ấy chết là đả kích rất lớn với cô. Nhưng mà người đã mất rồi. Người còn sống phải gánh chịu đau khổ lớn hơn so với người chết. Đặc biệt là người bị vu oan. Giữa người với người phải giữ lễ giáo là việc cần có. Nhưng mà câu nệ vào lễ giáo đó mà hại chết một mạng người, cô nói vậy có đáng không? Yên Hồng cô nương, một lời nói của cô có thể cứu tính mạng một người, mà người này lại là người tiểu thư nhà cô lúc sống luôn nhớ tới. Nên làm thế nào? Cô nên suy nghĩ kỹ lại. Ta cáo từ trước. Khởi bẩm đại nhân, bên ngoài có một cô nương nói là muốn gặp Công Tôn tiên sinh. Mau mời cô ấy vào. Dạ. Cô nương, mời vào. Công Tôn tiên sinh. Yên Hồng cô nương, vị này chính là Bao đại nhân. Dân nữ Yên Hồng khấu kiến Bao đại nhân. Yên Hồng cô nương, cô đứng lên trả lời. Tạ ơn Bao đại nhân. Cô tới đây vì Trác công tử à? Sao đại nhân lại biết? Bao đại nhân đoán việc như thần. Có chuyện gì đại nhân không biết? Vì vậy ở trước mặt Bao đại nhân, tốt nhất phải nói sự thật. Bao đại nhân tha mạng, Bao đại nhân tha mạng. Được rồi, chỉ cần cô chịu nói sự thật, Bao đại nhân nhất định sẽ xử lý đúng theo luật. Xin Bao đại nhân giải oan giúp tiểu thư nhà dân nữ, giải oan giúp Trác công tử. Tiểu thư nhà cô chẳng phải bị Trác Tu Văn đó hại chết sao? Tại sao cô phải kêu quan giúp cho hắn? Yên Hồng dám dùng tính mạng ra để thề tiểu thư nhà dân nữ tuyệt đối không phải bị Trác công tử giết hại. Ồ, không lẽ cô và Trác Tu Văn đó còn có tư tình? Nếu không, tại sao cô phải dùng tính mạng bảo đảm cho hắn? Yên Hồng xin thề, giữa Yên Hồng và Trác công tử tuyệt đối không có tình riêng. Chỉ là Yên Hồng không muốn thấy tiểu thư chết không nhắm mắt. Trác công tử hàm quan chịu tội, cho nên mới tới đây kêu quan cho họ. Nếu đã như vậy, rốt cuộc có quan tình gì, cô mau nói ra. Dạ, có điều chuyện này liên quan tới danh tiết của tiểu thư nhà dân nữ, nên xin Bao đại nhân và hai vị hứa với dân nữ tuyệt đối không nói ra ngoài. Như vậy Yên Hồng mới dám nói. Cô yên tâm, bổn phủ hứa với cô là được. Đa tạ Bao đại nhân. Cô cứ nói rõ tình hình đầu đuôi đi. Dạ, thật ra buổi tối hôm đó đúng là tiểu thư nhà dân nữ đã hẹn gặp Trác công tử ở trong phòng. Nói tới nói lui đều tại lão gia và phu nhân nhà dân nữ. Không ngờ họ muốn dùng oan ngân gạt Trác công tử lên kênh ứng thí. Quan ngân à? Lý thượng thư nếu đã về hưu, vậy lấy đâu ra quan ngân đó? Chuyện này dân nữ không rõ. Tiểu thư nhà dân nữ vì lo lắng Trác công tử sai làm quan ngân sẽ bị quan phủ truy bắt, cho nên mới chuẩn bị riêng trang sức châu báu muốn tặng cho Trác công tử để huynh ấy bình an đi thi. Khoan đã, Yên Hồng cô nương, cô nói tiểu thư nhà cô đã chuẩn bị riêng một ít trang sức châu báu muốn tặng cho Trác công tử. Dạ đúng, đây còn là do dân nữ góp ý nữa. Nhưng mà trên người Trác công tử ngoài quan ngân ra không hề thấy số trang sức châu báu đó.
Lẽ nào để trong phòng tiểu thư vẫn chưa kịp lấy đi? Không thể nào. Tối hôm đó lúc dân nữ phát hiện tiểu thư bị hại, trong phòng một đống hỗn loạn, cả ghế đổ cũng bị đập nát. Túi trang sức châu báu đó cũng biến mất tiêu luôn. Đại nhân, hôm đó học trò và Chu đại nhân có đi Lý phủ tra xét. Trong phòng đã được thu dọn gọn gàng. Có điều, học trò đã phát hiện ra một món đồ này. Ồ, Yên Hồng cô nương, cô nhìn kỹ thử xem có nhận ra thứ này hay không. À, nhận ra. Đây là mảnh vỡ hoa văn ở trong phòng tiểu thư nhà dân nữ. Mỗi nhà dân nữ đều phải lau chùi nó. Đại nhân, nếu như Yên Hồng cô nương nói là thật, vậy thì hiện trường chắc chắn đã xảy ra một vụ ẩu đả kịch liệt. Đại nhân, Trác Tu Văn đó chỉ là một thư sinh, sức trói gà không chặt, cùng với Lý tiểu thư còn tâm đầu ý hợp. Tại sao có thể ẩu đả tới mức này? Có thể hung thủ đó chắc chắn có võ công. Nếu không sao có thể đánh nát cả ghế ngồi, vẫn không bị người trong Lý phủ phát hiện. Yên Hồng cô nương, sau khi xảy ra án mạng, trong phủ có bị trộm không? Dạ không có. Về phòng tiểu thư thì sao? Dân nữ đã kiểm tra hết rồi. Ngoài túi trang sức châu báu đó ra thì những thứ khác đều vẫn còn y nguyên. À, lẽ nào là trộm hả? Đêm đó chắc chắn là có trộm vào nhà, nhưng bị tiểu thư phát hiện, vì vậy xảy ra ẩu đả. Tiểu thư chẳng may bị đánh chết. Tên trộm thấy gây họa lớn, trong lúc hoảng loạn cầm theo trang sức châu báu, mau chóng trốn khỏi đó. Cho nên hung thủ giết hại tiểu thư nhà dân nữ có thể không phải Trác công tử mà là tên trộm. Vậy Trác công tử có thể vô tội được thả chứ? Vẫn chưa được. Tại sao vậy? Hiện tại chúng ta không có manh mối gì về hung thủ. Chỉ khi chúng ta khiến hắn lầm tưởng đã thoát tội mới có thể khiến hắn lơ là cảnh giác. Triển hộ vệ, Đại nhân, ngươi lập tức đi tra xét gần Lý phủ, xem thử ngày xảy ra vụ án có kẻ khả nghi nào khác xuất hiện hay không, hoặc là có người nào thấy kẻ khả nghi xuất hiện gần đó không. Một khi tra ra, mau về bẩm báo. Dạ, đại nhân. Tiệm trương gỗ. Cho qua, làm ơn cho qua nghe. Mua đi. Cho. Đồ đẹp đây. Cho. Xảy ra chuyện rồi. Ông xỉu rồi kìa. Xỉu rồi. Bây giờ phải làm sao đây? Quỳ xuống. Công tôn tiên sinh đâu? Công tôn không ở bên cạnh nghe án. Người lo lắng bổn phủ sẽ xử bất công cho ngươi hay sao? Ta... Trác Tu Văn, vụ án ngươi giết hại thiên kim Lý thượng thư, ngươi khai hay không khai? Chuyện mà ta không hề làm. Ông muốn ta khai cái gì đây? Hay cho điều dân cứng miệng. Ngươi chê chịu hình chưa đủ có phải không đây? Ngươi là cẩu quan, tham quan vô dụng. Ngoài việc dùng hình tra khảo, còn biết cái gì nữa? Ngươi còn biết định bợ, cấu kết quyền quý, tham của hối lộ. Ngươi không xứng đáng làm quan phụ mẫu của dân. Ngươi với Lý gia thông đồng với nhau hại ta. Rốt cuộc Lý gia cho ngươi bao nhiêu bạc chứ? To gan. Người đâu? Có. Rồi hắn ta xuống dưới, đánh 100 gậy cho ta. Dạ. Các ngươi đánh đi, đánh chết ta đi. Vậy càng tốt. Đây là lúc tốt nhất để ngươi lấy công trả thù tư. Dù ngươi đánh chết ta, ta cũng sẽ không khai đâu. Được, ta tác thành cho ngươi. Các ngươi muốn làm gì? Các ngươi muốn làm gì? Cho ngươi lăn tay. Buông ta ra. Buông ta ra. Ta không muốn. Không. Ấn vô. Không mà. Chu cô, tên cẩu quan nhà ngươi. Tên cẩu quan nhà ngươi. Dưới đường nghe phán, phạm nhân Trác Tu Văn tham tiền hại mạng, giết hại Lý Quyển Nhu tiểu thư, chứng cứ rõ ràng. Bổn phủ xử hắn tử hình, chém sau vụ thu. Chu cô, ngươi tham của hối lộ, phán xử bất công. Ngươi không chết yên đâu. Có chết cũng là ngươi chết trước. Lội xuống dưới. Dạ. Cẩu quan, ngươi là cẩu quan. Ngươi chết không được yên đâu. Dịch trạm Tầm Châu. Đại nhân,
Công tôn tiên sinh không sao chứ? Không sao, không sao. Chỉ hơi hoảng hốt, bị thương nhẹ thôi. Triển hộ vệ có nói chuyện công tôn tiên sinh bị thương với Chu đại nhân chưa? Hồi đại nhân, thuộc hạ đã nói với Chu đại nhân rồi. Lúc đó ông ấy vừa xét xử xong vụ án. Hả? Xét xử nhanh vậy sao? Ông ấy nói sao? Ông ấy nói Trác Tu Văn đã nhận tội khai hết rồi. Cái gì? Đã khai nhận lăn tay rồi? Vậy chuyện này sao có thể? Ta muốn gặp Bao đại nhân. Ta muốn gặp Bao đại nhân. Nè, không được vào trong. Bao đại nhân. Không Bao được. đại nhân Để cô ấy vào. Bao đại nhân, các người gạt ta. Các người đó có thể giúp Trác công tử Kiều Hoàng mà. Nhưng giờ huynh ấy lại bị xử tử hình, sau mùa thu sẽ bị xử chém. Các người Hoàng Thành Liêm gì, Bao Thanh Thiên gì chứ, các người đều cùng một ruột thôi. Yên Hồng cô nương, chuyện này không liên quan đến đại nhân và công tôn tiên sinh. Công tôn tiên sinh gặp tai nạn ở trên đường, không có cách nào đi nghe án. Vì vậy chuyện này họ cũng vừa mới biết thôi. Sao trùng hợp vậy? Ông sớm không bị thương, muộn không bị thương, mà lại cứ phải bị thương cả lúc Trác công tử bị xử án. Ta mặc kệ, các người đã nói là sẽ giúp ta. Trác công tử không thể xảy ra chuyện gì được. Nếu không thì ta làm sao ăn nói với tiểu thư nhà ta? Công tôn tiên sinh định đi đâu? Đại nhân, học trò muốn vào trong lao tìm Trác Tu Văn hỏi cho rõ ràng. Ta cũng đi. Công tôn tiên sinh phải gạt tình riêng sang một bên, không bắt lầm bỏ sót. Học trò hiểu rõ. Hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân. Trác công tử, công tôn tiên sinh tới thăm huynh nè. Yên Hồng cô nương, công tôn tiên sinh. Sao cậu lại nhận tội lăn tay? Lẽ nào cậu là hung thủ giết người thật? Học trò không hề lăn tay, là tên cẩu quan Chu Côn đó kéo tay của học trò lăn tay nhận tội. Cái gì? Chu đại nhân còn dám làm chuyện càng quấy vậy sao? Từ lâu học trò đã biết Chu Côn lấy công báo thù riêng. Học trò chết không đáng tiếc. Học trò vốn đã muốn đi theo Uyển Nhu cô nương cùng đi xuống suối vàng, nhưng mà học trò không muốn phải gánh tội danh kẻ giết người, làm nhục thanh danh của cha mình. Học trò càng không nhẫn tâm bỏ lại mẹ già. Tội nghiệp mẹ, tới bây giờ vẫn không biết con trai của mình gặp phải chuyện gì. Học trò càng không nhẫn tâm để Uyển Nhu chết không minh bạch như vậy, chết không được nhắm mắt. Cậu yên tâm đi, ta nhất định sẽ báo lại chuyện này cho Bao đại nhân rõ, trả lại trong sạch cho cậu. Ông nói là Trác Tu Văn đó bị Chu đại nhân ép buộc lăn tay à? Đại nhân, Trác Tu Văn đó quả thực đã nói như vậy. Tại sao Chu Côn phải làm vậy? Ông ta làm vậy chắc là vì Trác Tu Văn từng ở trước mặt đại nhân kiện cáo ông ta nên oán hận trả thù. Đại nhân, ngài phải điều tra rõ ràng, lật lại bản án xét xử Trác Tu Văn. Có điều, nếu như Chu Côn đã dám làm càng như vậy, có thể thấy đã nắm chắc phần thắng. Rất khó tìm ra chứng cứ ông ta ép buộc lăn tay. Vụ này đã có nhân chứng vật chứng, cộng thêm là phạm nhân đã lăn tay rồi. Về mặt phán xử, không hề có sai sót. Bổn phủ e là khó lòng lật lại bản án. Vậy lẽ nào chỉ có thể dương mắt nhìn Trác Tu Văn phải chịu tội oan sao? Bổn phủ từng nói, chỉ khi bắt được hung thủ thật sự mới có thể giúp cho Trác công tử thoát tội. Vậy chỉ có thể mong Triển hộ vệ có thể sớm ngày tìm ra manh mối, truy bắt hung thủ. Dịch trạm Tầm Châu. Triển hộ vệ có tra ra manh mối gì không? Bẩm đại nhân, thuộc hạ đã tra hỏi nhà dân ở xung quanh Lý Phủ. Vào đêm Lý Phủ xảy ra án mạng, không có nhà nào xảy ra trộm cướp. Ồ, nếu nói như vậy, vụ án mạng này không liên quan tới trộm cướp rồi. Không giết vì tiền, cũng không giết vì tình, lẽ nào vì trả thù? Nhưng mà Lý tiểu thư là khuê tú nhà phú hộ, không lý nào lại có thù với ai. Lẽ nào là do Lý thượng thư Lý đại nhân? Không,
Ta đã hỏi người dân ở gần đó. 2 năm trước Lý Thượng Thư mới cáo lão về quê, thường xuyên qua lại chỉ có Chu đại nhân. Ngoài Trác Tu Văn ra, chưa từng có tranh chấp gì với bất cứ ai. Nếu nói như vậy, manh mối này chẳng phải lại gián đoạn. Công tôn tiên sinh, ông nói lúc Trác Tu Văn đó bị bắt, trên người có đem 100 lượng quan ngân à? Đúng vậy. Trác Tu Văn và Yên Hồng đều nói quan ngân đó là phu phụ Lý Thượng Thư tặng cho. Lý Thượng Thư đã về hưu từ lâu, trong nhà lấy đâu ra quan ngân? Số quan ngân đó chắc chắn là Chu đại nhân mượn tay của phu phụ Lý Thượng Thư du quan giá họa cho Trác Tu Văn. Vậy thì tại sao bọn họ lại phải du quan giá họa? Chỉ cần Trác Tu Văn đó bị bắt giam, 2 nhà Chu Lý có thể liên hôn. Không sai. Nhưng mà nay tiểu thư Lý gia đã chết, 2 nhà Chu Lý không thể liên hôn. Chu đại nhân tại sao vẫn còn căm hận Trác Tu Văn, quyết phải ép cậu ta vào chỗ chết? Ý của đại nhân là... Bổn phụ chỉ cảm thấy hành vi của Chu đại nhân đó có hơi trái với lẽ thường. Hơn nữa, hôm đó Công tôn tiên sinh trên đường đi nghe án xảy ra tai nạn, dường như Chu đại nhân đã biết trước. Lúc Triển hộ vệ chưa tới nơi báo rõ tình hình, đã phán xử Trác Tu Văn tội chết. Làm vậy có vẻ là phán xử quá nóng vội rồi. Đại nhân, lẽ nào Công tôn tiên sinh bị thương là có kẻ âm mưu từ trước? Có khả năng này. Dương Triều Mã Hán, Có. 2 người mau đi điều tra xe ngựa hôm chở Công tôn tiên sinh có gì khác lạ không, rồi về bẩm báo. Dạ. Khởi bẩm đại nhân, chúng tôi đã tìm ra xe ngựa hôm đó chở Công tôn tiên sinh rồi. Có phát hiện gì không? Dạ có. Trên nách xe ngựa đó có vết cưa. E là con người đã giở trò từ trước rồi. Hả? Chiếc xe ngựa đó là Chu đại nhân phái tới. Lẽ nào là ông ta cố ý muốn ngăn cản học trò đi nghe tra án? Quả thật có khả năng này. Chu Côn đó tốn công ngăn cản Công tôn tiên sinh như vậy, tìm đủ cách ép Trác Tu Văn vào chỗ chết. Xem ra không chỉ đơn giản ôm hận muốn trả thù không thôi. Không sai. Lẽ nào giữa Chu đại nhân và Trác Tu Văn còn có thù hận bí mật gì khác nữa? Không, e là liên quan tới án mạng của Lý tiểu thư đó. Xem ra bổn phủ cần thiết cho truyền gọi Chu đại nhân tới hỏi chuyện. Dương Triều Mã Hán, Có. truyền Chu đại nhân tới dịch trạm, cứ nói bổn phủ có việc gấp cần bàn. Dạ. Lần này bổn phủ mời Chu đại nhân tới là về chuyện án mạng của Lý Quyển Nhu. Trác Tu Văn hung thủ vụ án mạng Lý Quyển Nhu đó đã khai nhận tất cả rồi. Không biết đại nhân còn có nghi vấn gì? Chu đại nhân, theo như Trác Tu Văn nói, hắn không hề tự nguyện khai nhận, mà là Chu đại nhân ép buộc lăn tay. Đó là lời xảo biện. Công tôn tiên sinh, không lẽ ông tình nguyện tin lời điêu dân đó nói mà không tin tưởng phán xử của bổn quan sao? Vậy Chu đại nhân, vào ngày phán quyết vụ này, Công tôn tiên sinh trên đường tới công đường nghe tra án đã xảy ra tai nạn. Vậy Chu đại nhân có biết chuyện này hay không? Hạ quan có biết. Làm sao biết được? Là Triển hộ vệ tới báo cho hạ quan biết. Ồ, nhưng mà theo như Triển hộ vệ nói, lúc cậu ấy tới phủ nha, Chu đại nhân đã phán xử xong rồi. Sao Chu đại nhân không đợi Công tôn tiên sinh tới nơi đã vội vàng phán xử như vậy? Phim được dịch và lồng Bao đại nhân, tại Phim TV. hạ quan việc công bận rộn, vụ án cần phải tra xử, đâu chỉ có mình vụ án của Lý Quyển Nhu. Huống hồ hôm đó Công tôn tiên sinh quá giờ chưa tới, vì vậy hạ quan chỉ có thể tra xử trước. Hơn nữa vụ này có nhân chứng vật chứng, lại có lời khai phạm nhân, tội chứng rành rành. Vì vậy hạ quan không đợi Công tôn tiên sinh tới đã phán xử trước rồi. Không biết có chỗ nào không thỏa đáng, mong bao đại nhân chỉ rõ ra. Vậy Chu đại nhân có biết Công tôn tiên sinh sở dĩ gặp tai nạn trên đường tới đó, đó là bởi vì có kẻ trước đó giở trò với chiếc xe ngựa hay không? Hạ quan không biết. Chuyện này rõ ràng có kẻ không muốn để Công tôn tiên sinh tới công đường nghe tra án. Kẻ này lòng dạ khó lường, e là có liên quan hung thủ vụ này. Vậy Chu đại nhân,
Bổn phủ biết chu đại nhân bận rất nhiều việc, nhưng mà nếu chúng ta là quan trong triều, tra án nên công bằng hợp lý, không bắt làm bỏ sót. Vụ này tuy đã phán định, nhưng trong đó còn nhiều nghi vấn. Bổn phủ hy vọng xử lại vụ này. Xử lại? Nếu như chu đại nhân bận quá nhiều việc không rảnh xử lý, bổn phủ làm thay cũng được. Không, chuyện này sao dám làm phiền bao đại nhân chứ. Hạ quan sẽ làm như bao đại nhân nói, xét xử lại vụ án này. Yên Hồng cô nương đã mấy ngày nay không tới thăm ta rồi. Có khi nào xảy ra chuyện gì không? Yên Hồng cô nương, Yên Hồng cô nương, sao lại là bà? Yên Hồng cô nương đâu? Yên Hồng không thể tới đây nữa, nó bị ta giam lại rồi. Bà, sao bà có thể làm như vậy? Ngươi còn hỏi ta tại sao làm vậy hả? Không phải đều tại ngươi sao? Trác Tù Văn, ta thật không hiểu nổi. Tên nghèo kiết xác ngươi rốt cuộc có sức hút gì, lại khiến cho con gái ta và nha hoàn của nó si mê không lối thoát. Con gái ta đã bị ngươi giết rồi, không ngờ Yên Hồng còn tìm đủ cách giúp người thoát tội. Nguyễn Nhu không phải do ta giết, Yên Hồng cô nương cũng không phải ta kêu cô ấy tới. Rốt cuộc ngươi có còn lương tâm không? Nhu như nhà ta tốt với ngươi như vậy, nhưng không ngờ ngươi còn ra tay hại nó. Ta không giết cô ấy, ta không có. Là bà đã hại chết Nguyễn Nhu, là người mẹ ngu muội vô tri, luôn giữ thành kiến môn đăng hộ đối, hại chết cô ấy. Nếu như không tại bà, ta và Nguyễn Nhu đã được bên nhau rồi, có thể cùng sống những ngày vui vẻ hạnh phúc. Cô ấy cũng không phải chết. Là bà hại chết cô ta. Người nói bậy. Ta không nói bậy. Là bà, chính bà hại chết Nguyễn Nhu. Cô ấy có linh thiêng cũng không tha cho bà đâu. Ngươi là hung thủ hại chết con gái ta, không ngờ còn dám lớn tiếng quát tháo trước mặt ta. Để xem ta xử lý ngươi ra sao. Bà không được đi. Bà không được đi. Bà đứng lại cho ta. Bà không được đi. Yên Hồng cô nương, ta đã hại cô rồi. Là ta đã hại cô rồi. Đại nhân, Lý Phủ. Bao chuẩn từng nói sẽ tới vấn an thượng thư đại nhân, nhưng không ngờ là lại tới đây trong tình cảnh này. Mong thượng thư đại nhân, phu nhân lượng thứ, xin nén đau thương. Đa tạ bao đại nhân. Không cần nói nhiều lời vô ích nữa. Tốt hơn là mau chóng bắt hung thủ giết hại con gái ta chịu tội theo luật đi, để an ủi con gái ta ở trên trời. Bổn phủ tới đây ngày hôm nay cũng vì chuyện này, để tra rõ chân tướng sự việc. Bổn phủ có một yêu cầu thái quá. Bao đại nhân, có gì cứ nói thẳng đừng ngại. Được. Bổn phủ muốn mở quan tài kiểm tra, xác định nguyên nhân tiểu thư bị chết. Cái gì? Mở quan tài ra kiểm tra? Ta không cho. Ta không đồng ý. Bào Hắc Tử, Bao Chuẩn, ta vốn tưởng ông là thanh thiên đại lão gia công chính liên minh gì thật, nhưng không ngờ là ông hữu danh vô thực, là tham quan vô dụng. Hung thủ giết hại con gái ta rõ ràng đã bắt được từ lâu, vậy mà ông lại không chịu định tội của hắn, còn nhiều lần làm khó muốn xử lại. Bây giờ còn muốn mở quan tài kiểm tra. Con gái ta chết vẫn chưa đủ thảm hay sao? Các người còn muốn sỉ nhục nó nữa. Nhu Nhi, con gái xấu khổ của ta, rốt cuộc kiếp trước con gây ra tội nghiệp gì mà rơi vào thảm cảnh này chứ? Lão già, tốt xấu gì ông cũng nói đi chứ. Lẽ nào ông để mặc cho người ta tới chà đạp như vậy sao, lão già? Vậy Dù gì Bao đại nhân,
Ông làm như vậy quả thật là rất quá đáng. Tuy là lão phu cáo lão về quê, cũng hy vọng ông niệm tình đồng liêu của chúng ta khi xưa. Lão phu chỉ có đứa con gái này, sao có thể nhìn thấy nó chết rồi mà còn bị sỉ nhục như vậy chứ? Thượng thư đại nhân, đại nhân nhà ta tuyệt đối không phải tham ô quan lại như phu nhân nói, càng không phải cố ý làm khó. Ngược lại là muốn tìm ra mấu chốt phá án, chỉ muốn không bắt lầm bỏ sót, không để hung thủ thật sự tự do bên ngoài. Sự thật đã bày ra trước mắt rồi, tội chứng rành rành. Lẽ nào chúng tôi vu oan cho Trác Tu Văn đó sao? Phu nhân, hung thủ giết hại tiểu thư là một người luyện võ. Trác Tu Văn sức trói gà không chặt, sao có thể giết hại tiểu thư được? Chưa kể quan ngân đó từ đâu ra, chắc là phu nhân biết rõ, càng không phải là Trác Tu Văn trộm ra ngoài. Phu nhân sao có thể vì thành kiến cá nhân mà đoán Trác Tu Văn chính là hung thủ giết người chứ? Không phải hắn thì còn ai nữa. Nhu Nhi nhà ta chưa từng gây thù với ai. Chưa kể phủ ta cửa đóng then cài. Nếu như không phải Trác Tu Văn thì hung thủ còn có ai khác đây? Đây cũng chính là điều mà bổn phủ muốn biết rõ. Vì vậy mong là phu nhân hiểu cho phép bổn phủ mở quan tài kiểm tra. Không được. Muốn ta đồng ý trừ khi ta chết. Nếu không thì các người đừng ai hòng mở quan tài con gái ta, kiểm tra xác con gái ta. Nhu Nhi, Nhu Nhi, đứa con gái số khổ của ta. Bao đại nhân, xin hãy về cho. Lý đại nhân. Lý Nghĩa, tiễn khách. Dạ. Dạ mời. Mời. Nhu Nhi. Công tôn tiên sinh, ông có chú ý tới ở Lý gia Yên Hồng cô nương không hề xuất hiện? Đúng vậy. Học trò có hỏi Lý quản gia, Yên Hồng cô nương đã bị đưa tới chỗ Phương đại hữu, mà Phương đại hữu cũng đã thành nghĩa tử của thượng thư đại nhân. Ồ. Khởi bẩm đại nhân, chu đại nhân cầu kiến. Mời vào. Dạ, mời chu đại nhân. Khởi bẩm Bao đại nhân, hạ quan phái người tìm kiếm thiếu nữ mất tích trong châu, nhưng mà cho tới lúc này vẫn không tìm ra. Mong là chu đại nhân tiếp tục tra xét. Hạ quan tuân lệnh. Phải rồi chu đại nhân, sức khỏe của Phương công tử đỡ chút nào chưa? Đã đỡ hơn rồi, nhưng vẫn cần tịnh dưỡng thêm. Đa tạ công tôn tiên sinh quan tâm. Chu đại nhân, không phải là Phương công tử mắc chứng bệnh gì à? Chỉ là bệnh đau dạ dày. Mỗi lần phát bệnh sẽ đau đớn khó chịu, nên mới khiến nó lớn tiếng kêu gào. Lần trước đã dọa Bao công tử, mong Bao đại nhân lượng thứ. Quá lời rồi. Nghe nói có một loại thuốc tê tên Ngũ Thạch Tán có thể giảm đau, dùng hiệu quả ngay. Không biết Phương công tử đã dùng chưa? Ngũ Thạch Tán tuy giảm đau ngay, nhưng sau khi dùng sẽ khiến cho thần trí mơ hồ, thậm chí gây nghiện. Bổn quan không để Tiểu Điệt sử dụng nó đâu. Vậy sao? Phải rồi chu đại nhân, vụ án Lý Quyện Nhu dự tính khi nào thăng đường xử lại? Là ngày mai. Hạ quan đang muốn mời Bao đại nhân ngày mai tới nghe án. Vậy đi, lần này bổn phủ vẫn mời công tôn tiên sinh tới nghe tra án. Chu đại nhân, lần này phải thận trọng tra rõ tất cả nhân chứng vật chứng, không bắt lầm bỏ sót, nếu không bổn phủ quyết không tha thứ. Dạ. Bao đại nhân nói vậy thật sao? Vậy bây giờ con phải làm sao? Lần này có công tôn ở bên cạnh nghe án, ta thấy muốn định tội Trác Tu Văn sẽ không dễ dàng vậy đâu. Nếu đã như vậy, cứ dứt khoát hành động đi. Chết không đối chứng. Còn nói giết Trác Tu Văn sao? Dạ không sai. Cô cụ à, người nghe con nói, canh ba đêm nay.
Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Đứng lại. Cô tới làm gì? Tri phủ đại nhân biết hai vị đại ca trực đêm vất vả nên mới kêu ta đặc biệt đem ít rượu thịt tới để khích lệ hai vị. Đa tạ. Đây, ăn đi cho nóng. Ngon. Nè. Đa tạ. Uống đi. Uống đi. Rượu. Nè. Trác công tử. Yên Hồng. Trác công tử. Sao cô tới đây? Chẳng phải cô bị phu nhân giam lại sao? Cô không sao chứ? Ta vẫn ổn. Còn Huynh có sao không? Mấy hôm nay có ăn uống được không? Có ngủ được không hả? Ta vẫn ổn. Chỉ là nhớ cô. À không, ý ta là ta lo cho cô. Khoan nói nhiều chuyện như vậy. Chúng ta mà trốn rời khỏi đây đi. Cái gì? Rời khỏi đây? Không, Yên Hồng. Ngày mai là xử lại rồi. Ta không thể trốn khỏi ngục được. Nếu không, họ sẽ nói ta sợ tội bỏ trốn. Nhưng bây giờ nếu mà Huynh không đi thì sẽ rất nguy hiểm. Huynh sẽ mất mạng đó. Cái gì? Ta mất mạng à? Yên Hồng, rốt cuộc chuyện này là sao? Bây giờ ta không có thời gian giải thích nhiều đâu. Tóm lại Huynh mau theo ta. Nhanh đi, nếu không là không kịp đâu. Không, Yên Hồng, ta không thể đi. Ta không thể để người khác nghĩ ta là hung thủ giết Quyển Nhu được. Huynh đã mất mạng rồi thì còn ai quan tâm Huynh có phải hung thủ giết người không chứ? Huynh còn không đi là không kịp nữa. Mau lên. Huynh có biết là Chu đại nhân và Phương công tử họ muốn phóng hỏa thiêu chết Huynh không? Cái gì? Tại sao họ phải làm như vậy chứ? Ta cũng không biết. Tóm lại là Huynh mau theo ta đi. Nhanh. Không, Yên Hồng, ta không thể đi được. Trác công tử. Huynh. Yên Hồng, cô đi đi. Huynh. Cô mau tới dịch trạm của Bao đại nhân tìm ra Công Tôn tiên sinh. Nói với họ ta vốn trong sạch. Ta thà là chết trong nhà lao cũng không muốn phải mang tội danh mà mình không làm. Trác công tử, sao mà Huynh phải khổ như vậy chứ? Non xanh còn đó sợ gì không có củi đốt hả? Trác công tử, ta cầu xin Huynh đừng cố chấp nữa, mau theo ta đi. Trác công tử. Nguy rồi, Trác công tử, họ phóng hỏa đốt trong này thật rồi kìa. Huynh mau theo ta đi, nhìn lên. Được, Huynh không đi, vậy ta cũng không đi. Muốn chết, chúng ta cùng chết là được rồi. Yên Hồng, cô... Sao cô phải khổ như vậy chứ? Trác công tử, ở trên đời này người thật lòng tốt với ta chỉ có hai người thôi. Một người là tiểu thư nhà ta, người còn lại chính là Huynh. Bây giờ tiểu thư nhà ta mất rồi, ta chỉ còn lại Huynh thôi. Nếu như cả Huynh cũng mất rồi thì ta sống trên đời này còn ý nghĩa gì nữa chứ? Chỉ bằng chúng ta cùng chết cho rồi đi. Yên Hồng à, cô... Trác công tử, Huynh chết cũng không hề gì, nhưng mối thù của tiểu thư nhà ta thì ai sẽ trả đây chứ? Huynh chết như vậy có đáng không hả? Yên Hồng, cô mau đi đi. Ta không đi, ta không đi. Yên Hồng, mau đi đi. Cô nghe lời tôi, đi mau lên. Nếu không, cô sẽ chết trong đây đó. Muốn đi thì cùng đi. Yên Hồng, đi đi. Cô mau đi đi. Đi ra ngoài đi. Dập lửa đi. Yên Hồng. Yên Hồng. Yên Hồng. Dập lửa đi. Yên Hồng, cô không được chết. Cô không thể chết được Yên Hồng. Tỉnh lại đi. Cô mau tỉnh lại đi. Ta không thể mất cô Yên Hồng mà. Yên Hồng. Yên Hồng. Yên Hồng mà.
Yên Hồng, cô tỉnh rồi. Trác công tử. Ta xin lỗi. Vừa rồi ta nhất thời không thể kìm lòng mới... Không sao đâu. Ta biết là huynh Diện muốn cứu ta, nên mới làm vậy thôi. Huynh sao vậy? Tay của huynh... Không sao. Là vừa rồi lúc trốn ra bị thương thôi. Sao lại không sao được? Huynh nhìn đi, nổi bọt nước rồi. Để ta băng bó cho huynh nha. Nè. Xin lỗi, xin lỗi, xin lỗi huynh. Yên Hồng, đa tạ muội. Không có gì, đều là việc ta nên làm mà. Không, muội đã làm quá nhiều giúp ta, thậm chí là suýt nữa mất mạng. Yên Hồng sinh ra đã là phận hèn mọn, không đáng tiền gì. Chết rồi thì cũng thôi đi. Không như tiểu thư, chết rồi còn có người thương, có người yêu. Còn có Trác công tử huynh yêu thương tỷ ấy sâu đậm. Nhưng mà ta, dù ta có còn sống, cũng không có ai thương xót. Ai kêu ta chỉ là một nhà hoàng ngu ngơ ngốc nghếch chứ. Không, không phải đâu. Từ nay về sau, muội cũng có người thương, cũng có người thương xót. Không được. Sao vậy? Chúng ta không thể ở lại đây nữa. Nếu mà Chu đại nhân biết chúng ta trốn ra, chắc chắn sẽ phái người đi bắt chúng ta về. Vậy bây giờ chúng ta mau trở về dịch trạm tìm Bao đại nhân đi. Không được. Huynh đã nghĩ tới chuyện này thì Chu đại nhân kia chắc chắn cũng sẽ nghĩ ra được. Muội nói là... Chắc chắn bây giờ hắn ta phái người canh chừng ở gần dịch trạm để dễ dàng bắt chúng ta về. Vì bây giờ chúng ta cả dịch trạm cũng không thể về sao? Không phải, chắc chắn là phải trở về đó rồi. Nhưng mà chúng ta không thể cứ trở về như vậy. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Có rồi, một có cách rồi. Là cách gì? Cái gì? Tối qua Trác Tu Văn sợ tội vượt ngục trốn rồi. Đều do hạ quan quản thúc không nghiêm, mới để đồng bọn của Trác Tu Văn phóng hỏa đốt đại lao, cứu Trác Tu Văn ra. Đồng bọn đó là ai, có manh mối không? Chính là tỳ nữ bên cạnh tiểu thư Lý gia, Yên Hồng. Yên Hồng? Đúng vậy. Thiết nghĩ Yên Hồng và Trác Tu Văn có tư tình từ lâu, đồng thời là hung thủ cùng mưu hại Lý Uyển Nhu. Bây giờ Yên Hồng biết rõ không thể trốn được luật pháp trừng trị, nên mới phóng hỏa đốt đại lao, cứu Trác Tu Văn ra. Bao đại nhân, vậy có thể thấy hung thủ giết hại Lý Uyển Nhu tiểu thư chắc chắn là hai người họ. Hạ quan lập tức hạ lệnh bắt hai người đó ra quy án. Cũng chỉ có bắt được hai người đó về mới có thể tra hỏi ra chân tướng. Chu đại nhân, chuyện này giao cho ông đi làm. Dạ, hạ quan cáo lui. Nếu Trác Tu Văn vô tội, tại sao có thể sợ tội bỏ trốn? Còn Yên Hồng sao lại dẫn cậu ấy vượt ngục? Rõ ràng sắp xử lại trả trong sạch cho cậu ấy lại bỏ trốn lúc này, thật khiến người ta lo lắng. Xem ra chuyện này còn nhiều khúc mắc. Có lẽ hai người họ có lý do buộc phải bỏ trốn. Ý của đại nhân là... Tóm lại, vẫn phải tìm ra hai người họ mới có thể hỏi rõ sự tình. Trương Long, Triệu Hổ. Có. Hai người đi tra rõ tung tích của Trác Tu Văn và Yên Hồng. Nếu như tìm ra, lập tức dẫn về, đồng thời đảm bảo an toàn cho hai người họ, có biết chưa? Dạ. Đại nhân, Công Tôn tiên sinh, bên ngoài có hai bà cháu, họ tự nhận là mẹ và cháu trai ông. Nó muốn gặp ông.
Là hai người muốn tìm Công Tôn tiên sinh ta sao? Công Tôn tiên sinh, chúng tôi... Hai người. Công Tôn thúc thúc, bà nội nói đã lâu không gặp được thúc, rất mong nhớ nên mới đặc biệt kêu con dẫn bà tới gặp thúc đó. Đúng đó. Đúng đó mẹ. Đã lâu không gặp rồi. Mẹ, con rất nhớ mẹ. Mẹ, để con xem. Con trai ngoan, mẹ nhớ con. Dạ đúng mau đó. dẫn mẹ vào trong đi, để mẹ từ từ nhìn ngắm nói chuyện với con. Chúng ta mau vào đi, mau vào trong đi. Mẹ, Đi thôi. Cẩn thận mẹ đó. đi cẩn thận nha. Bên này. Mẹ vẫn còn khỏe mạnh lắm. Ở bên nào vậy? Bên này, bên này, bên này. Dân nữ Yên Hồng. Học trò Trác Tu Văn. Khấu kiến Bao đại nhân. Xin Bao đại nhân giải quan giúp chúng tôi. Trác Tu Văn, Yên Hồng, hai người tìm đủ cách vượt ngục, sợ tội bỏ trốn, còn dám tới đây kêu quan à? Chúng tôi không phải sợ tội bỏ trốn, mà là buộc phải bỏ trốn. Ồ, có chuyện này à? Cô nói rõ ràng ra xem, không được có nửa lời dối trá. Dạ. Dân nữ không dám lừa dối Bao đại nhân. Dân nữ ở Vương gia đã nghe lén được là Vương công tử và Chu đại nhân bọn họ muốn phóng hỏa thiêu chết Trác công tử. Dân nữ không còn cách nào khác, mới to gan xông vào đại lao, muốn đưa Trác công tử đi trốn. Đại nhân, lúc đó trong lao khói đen mù mịt, lửa lớn lan nhanh. Đi cũng chết, không đi cũng chết. Học trò vì muốn giữ lại mạng, nói rõ quan tình với Bao đại nhân, nên buộc phải trốn ra ngoài. Chuyện các ngươi nói đều là sự thật. Học trò nguyện dùng danh tiếng tiên phụ ra thề. Lời học trò nói quyết không nửa lời dối trá. Dân nữ nguyện dùng tính mạng ra thề. Chuyện dân nữ nói hoàn toàn là sự thật. Các ngươi có dám gặp mặt đối chất với Chu Côn không? Học trò đang muốn gặp hắn đối chất rõ. Hỏi hắn tại sao bức hai học trò. Dạ đúng. Dân nữ cũng muốn hỏi rõ ràng bọn họ, muốn bọn họ trả trong sạch cho dân nữ. Được, tạm thời hai người các ngươi lui xuống. Sáng sớm ngày mai, bổn phủ sẽ truyền Chu Côn tới đây để các ngươi gặp mặt đối chất. Nếu như mọi việc mà Chu Côn làm đúng như lời hai người nói, bổn phủ quyết không tha thứ. Đa tạ Bao đại nhân. Hai người về phòng nghỉ ngơi trước đi. Đa tạ Công Tôn tiên sinh. Đại nhân, theo học trò suy đoán, Chu đại nhân và Phương đại hữu đó sở dĩ muốn ép Trác Tu Văn vào chỗ chết, rất có thể là bởi vì Phương đại hữu kia mới là hung thủ thực sự giết hại Lý Quyển Nhu. Rất có khả năng này. Nhưng mà trả án cần phải có bằng chứng xác thực. Hiện tại chúng ta chỉ có thể chứng minh hung thủ biết dùng tỏa hầu công, nhưng mà không thể chứng minh đó là Phương đại hữu. Chỉ có thể đợi Triển Hộ Vệ điều tra trở về mới có thể định luận. Đại nhân, Triển Hộ Vệ vất vả rồi, có thu hoạch không? khởi bẩm đại nhân, thuộc hạ sau nhiều ngày tra hỏi, hiện tại trên giang hồ chỉ còn lại 3 người biết dùng tỏa hầu công. Nhưng mà lúc Lý Quyển Nhu bị giết hại, 3 người này đều có nhân chứng, có thể chứng minh họ không ở trong phủ Tầm Châu. Vì vậy hung thủ có lẽ không phải 3 người này. Họ có truyền nhân không? Chuyện này thuộc hạ cũng hỏi rồi. Muốn luyện tỏa hầu công buộc phải trải qua thử thách nghiêm ngặt mới có thể bái sư học nghệ, cho nên truyền nhân không nhiều, trong đó cũng không có Phương đại hữu. Đừng nói như vậy, manh mối này chẳng phải là gián đoạn sao? Cứu ta! Yên Hồng, Cứu ta với! Bảo vệ đại nhân. Dạ. Cứu với! Cứu với! Yên Hồng, chạy đi. Yên Hồng, Trác Tu Văn, ngươi chết chắc rồi. dừng tay. Tỏa hầu công, ngươi chính là hung thủ giết Lý Quyển Nhu. Hôm nay ta phải bắt ngươi quy án. Yên Hồng, Yên Hồng, Yên Hồng, mùi sao vậy? Yên Hồng. Công tôn tiên sinh, Yên Hồng không sao chứ? vết thương nhẹ thôi, không đáng ngại. Nghỉ ngơi vài hôm là không sao. Vậy thì tốt. Tốt quá rồi. Nếu như Yên Hồng có chuyện gì bất trắc, học trò
Học trò biết phải làm sao đây. Trác công tử. Yên Hồng, Muội sợ lắm. muội đừng sợ, ta đang ở đây. Để ta rót nước cho muội. Không, đừng đi. Đừng rời xa muội. Xin huynh đừng để muội một mình cô độc. Không đâu Yên Hồng, ta hứa với muội, từ nay về sau ta sẽ không bao giờ rời xa muội nữa. Ta mãi mãi bên cạnh muội, sẽ không để muội cô độc một mình. Ta nói được sẽ làm được mà. Trác công tử. Kẻ hành hung đó không biết tỏa hầu công à? Không sai đại nhân. Người này chắc chắn là hung thủ giết Lý Quyển Nhu và thi thể người nữ vô danh kia. Triển hộ vệ, ngươi đi tìm Phương Đệ Hữu, thừa cơ vào đấu với hắn, dò xét hắn với thích khách có phải cùng một người không? Dạ đại nhân. Công tôn tiên sinh. Triển hộ vệ. Đại nhân. Công tôn tiên sinh, thương tích của Yên Hồng cô nương sao rồi? Không còn đáng ngại. Trác Tu Văn ở cùng cô ấy. Hai người họ có thể nói là hoạn nạn thấy chân tình. Nếu đúng là như vậy, thì vụ án bất hạnh này có thêm một giai thoại. Quyển Nhu cô nương có chết cũng không hối tiếc. Đại nhân nói rất phải. E là tới lúc đó còn phải nhờ đại nhân giúp sức một tay. Tất nhiên vậy rồi. Điều quan trọng bây giờ là phải bắt được tên hung thủ, trả lại công bằng cho người chết. Đại nhân, bây giờ Trác Tu Văn và Yên Hồng đã nói rõ ràng đầu đuôi sự việc. Có phải nên mời Chu đại nhân tới đây đối chất không? Tạm thời vẫn chưa tới lúc. Nếu như nói tên thích khách tối qua đúng là Phương Đại Hữu thật, vậy thì chuyện Yên Hồng và Trác Tu Văn ở dịch trạm e là Chu đại nhân đã biết rõ, hơn nữa đã có phòng bị trước. Hiện tại chúng ta chưa có đầy đủ chứng cứ, chỉ dựa vào lời khai của hai người họ khó lòng kết tội hắn. Chi bằng tạm thời không có hành động gì, tránh để đánh rắn động cỏ. Khởi bẩm đại nhân, thượng thư đại nhân và phu nhân tới. Mời vào. Dạ. Sao họ tới đây? Mời thượng thư đại nhân. Thượng thư đại nhân, phu nhân. Xin hỏi hai vị hôm nay tới đây không biết có việc gì chỉ giáo? Bao đại nhân, lão phu thật không thể ngờ hoàn thành liêm công chính liêm minh như ông lại có thể làm chuyện như vậy. Sao Lý đại nhân lại nói vậy? Được rồi, bớt vòng vo với chúng tôi đi. Ông tra án bất công thì thôi, không ngờ còn dám che giấu tội phạm. Bao thanh thiên gì chứ, ta khinh. To gan. Lý đại nhân, phu nhân, bao chuẩn che giấu phạm nhân gì chứ? Lẽ nào ông dám nói Trác Tu Văn và Yên Hồng đó bây giờ không có trong dịch trạm này? Tại sao Lý đại nhân lại biết chuyện này? Là do Chu đại bổn phu nhân có tài mắt khắp nơi. Ông không cần quan tâm từ đâu ta biết được. Ta chỉ muốn hỏi ông một câu thôi, rốt cuộc ông có che giấu phạm nhân không? Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương đó quả thật hiện tại đang ở dịch trạm, nhưng mà họ tới là để báo án, tuyệt đối không phải như phu nhân nói bao chừng che giấu ở đây. Vậy thì có khác gì đâu. Đương nhiên có khác. Phu nhân, đại nhân nhà ta đã hỏi rõ Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương, đang chuẩn bị tìm cơ hội đưa họ đi gặp Chu đại nhân. Sao có thể nói là che giấu phạm nhân được? Được, nếu đã như vậy, xin mời bao đại nhân giao hai người đó ra để Chu đại nhân tra hỏi. Tất nhiên phải hỏi rồi, có điều sẽ không cho Chu đại nhân tra hỏi. Tại sao chứ? Trước đó hắn tùy tiện định án, sau đó phạm nhân bỏ trốn. Phu nhân cho rằng bổn phủ còn để hắn xét xử vụ này à? Vậy bổn phủ lập tức thăng đường, đích thân xử án. Quan quá, bao đại nhân, quan ổn quá. Mã Hằng, cầm xuống dưới. Dạ. Trác Tu Văn, cậu liên tục phủ nhận cậu không phải hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Có điều là thật hay giả phải lên công đường luận chứng.
Bây giờ cậu dùng tay không chặt gãy thanh gỗ trước mặt. Nếu như chột dạ, thanh gỗ quyết không thể gãy. Vậy chứng minh là người dối trá, chắc chắn là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Nhưng mà vậy... Công tôn tiên sinh, Trác công tử chỉ là một thư sinh, đâu phải là người đúng củi. Sao có thể tay không chém gãy thanh gỗ này chứ? Ông như vậy không phải là làm khó người ta sao? Được lắm Yên Hồng. Bây giờ người ăn cháo đá bát quay lại cắn người nhà đúng không? Đợi rời công được xem ta xử lý người ra sao. Trác Tu Văn, người chém hay không chém? Nếu như không chém, chứng tỏ là bản thân ngươi có tật giật mình. Không, Bao đại nhân, học trò thật sự bị oan. Vì chứng minh học trò trong sạch, học trò dốc sức là được. Nhưng... Trác công tử, tay của Huynh ta sao rồi? Trác công tử, Huynh sao rồi? Tay ta đau quá à, đau quá. Trác Tu Văn, thanh gỗ không gãy, điều này chứng tỏ ngươi chính là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Dịch và lồng tiếng tại phim TV. Bao đại nhân, học trò không có, học trò không có. Hoàng quá. Bao đại nhân à. Không, Bao đại nhân, Trác công tử quả thật bị oan mà. Nếu như phải chặt thanh gỗ gì đó, vậy dân nữ chặt thay huynh ấy, dân nữ có thể chứng minh huynh ấy bị oan. Huynh ấy bị oan thật mà, Bao đại nhân. Yên Hồng, Làm càng ở trên công đường, sao cho phép ngươi tùy ý làm càng chứ? Trác Tu Văn, bổn phủ cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Nếu như ngươi vẫn không thể chặt gãy thanh gỗ này, bổn phủ quyết trảm không tha. Bao đại nhân, học trò sẽ thử làm một lần nữa. Hả? Gãy rồi, gãy rồi. Sao rồi Trác công Gãy tử? rồi. Sao rồi? Gãy tay ta rồi. Gãy rồi. Đau quá. Trác công tử. Đau quá. Trác công tử. Sao hả Bao đại nhân? Thanh gỗ mỏng như vậy Trác Tu Văn cũng không chặt gãy được. Như vậy chắc ông có thể định tội Trác Tu Văn rồi chứ? Không, Trác Tu Văn không phải hung thủ. Ông mới nói gì? Lúc nãy rõ ràng công tôn tiên sinh nói là Lý phu nhân không cần nóng vội, bổn phủ có thể lập tức chứng minh. Công tôn tiên sinh. Dạ. Lý phu nhân, bà có nhận ra gỗ khắc này không? Bao đại nhân, ta đâu phải thợ mộc, sao có thể nhận ra gỗ khắc này chứ? Mời Lý phu nhân nhìn thật kỹ. Lớp xi mạ của gỗ khắc này và lớp xi mạ trên gỗ khắc trong phòng Lý Quyển Nhu tiểu thơ có phải là như nhau? Đúng là nực cười. Ta đâu phải người nghiên cứu gỗ khắc, sao ta biết được gỗ khắc này lớp xi mạ có giống hay không? Nếu như phu nhân không thể phân biệt, có thể so sánh với đồ dùng trong khuê phòng của tiểu thư xem thử. Vậy... Không cần đối chiếu nữa. Lão phu nhận ra lớp xi mạ gỗ này giống y hệt với cả trong phòng tiểu nữ. Nhưng không biết Bao đại nhân hỏi chuyện này để làm gì. Lý đại nhân, gỗ khắc này là do Công tôn tiên sinh lần trước cùng chu đại nhân đi tới hiện trường vụ án mà nhặt được. Nếu như lớp xi mạ như nhau, đủ để chứng minh gỗ khắc này chính là mảnh vỡ ghế đẩu trong phòng đó. Vậy thì đã sao chứ? Lý Quyển Nhu cô nương là cô gái yếu đuối, tất nhiên không thể nào ném ghế đẩu vỡ thành mảnh vụn được. Vì vậy, kẻ duy nhất có thể ném vỡ ghế đẩu này chỉ có hung thủ. Vừa rồi, bổn phủ đã dò thám Trác Tu Văn, chứng tỏ hắn là kẻ sức trói gà không chặt. Và như vậy thì làm sao hắn có thể là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu cô nương được?
Dưới đường nghe phán, vụ án mạng Trác Tu Văn giết hại Lý Quyện Nhu đã tra rõ Trác Tu Văn không phải là hung thủ, nên lệnh thả ngay tại chỗ. Phải đường. Gương sáng treo cao,